Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cách chèn chữ ký vào trong Excel. Giả sử như ở đây, tôi có một chữ ký này. Bây giờ tôi muốn là chèn chữ ký của tôi vào trong file Excel này. Thì cái chữ ký này á, tôi đã ký vào tờ giấy A4. Và các bạn lưu ý nha, các bạn chúng ta phải ký thật lớn nha. Sau đó các bạn chúng ta dùng điện thoại chụp lại. Đó, các bạn chúng ta dùng điện thoại chụp lại nha và đưa lên máy tính bằng Zalo, Facebook hoặc là Gmail tùy bạn nha. Đó, bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cách chèn chữ ký vào trong Excel này. Đầu tiên các bạn vào file Excel này, đặt con chó chuột tại vị trí mà các bạn muốn chèn chữ ký. Tiếp theo vào Insert, chọn vào Picture, chọn vào Zip File này và chọn vào đây, chọn vào vị trí chứa ảnh chữ ký nha. Đây. Rồi, nếu mà ảnh á nó lớn quá, nó có những phần dư thừa thì chúng ta sẽ cắt gọn đi nha. Chọn vào ảnh này và tab là Picture này, chọn vào Crop ở đây nha. Đó, các bạn để ý ở bên các cạnh và các góc này nó có đường kẻ đen đen, các bạn chúng ta sẽ lên chụp vào đường kẻ đen đen này, các bạn thu nhỏ lại nha, cắt bỏ những phần dư thừa đi. Xong rồi, bấm Enter. Đó. Rồi tiếp theo ở đây tôi sẽ tiến hành là loại bỏ nền của chữ ký này, chọn vào hình ảnh này. Tiếp theo vào tab Format, chọn vào Remove Background này. Đó. Ở đây các bạn chúng ta sẽ chọn vào dấu cộng vào đây nha. Đó. Lấy những cái vùng chữ ký nha. Đó. Các bạn lấy nha. Đây. Đó, lấy hết các nét rồi. Bây giờ các bạn chọn vào Keep Change này. Sau đó đây các bạn chúng ta sẽ vào Correction này. Chọn vào đây. Đây đi. Đó, thu nhỏ chữ ký lại. Kéo này. Rồi các bạn muốn làm nổi bật lên, tức là làm đậm các nét lên, chọn vào đây, vào Format này, vào Color này. Ở đây các bạn chọn là 200% đậm lên này. Đó, thấy không? Lúc này á, khi in này, đó, chữ ký nó nổi lên này. Đó, đơn giản như vậy thôi. Đó, như vậy là trong video vừa rồi tôi vừa hướng dẫn cho bạn cách chèn chữ ký vào file Excel. Nếu thấy video hay hữu ích thì bạn đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều khách cùng xem. Cảm ơn theo dõi.